Ok, chào mừng bạn quay trở lại với kênh YouTube Winning Down Official. Và trong ngày hôm nay chúng ta sẽ đi tiếp 36 cái mẫu để chúng ta có thể đọc được 3.000 từ, đúng không ạ? Và hôm nay chúng ta đi với cái pattern là âm ACK. Âm ACK thì đây là một cái âm cuối cùng của cái phần pattern âm short A. Và các bạn nhớ là gì ạ? Cái âm short A luôn luôn là học chữ E và há miệng lớn ra. Và cái âm ACK này chúng đang phải lưu ý một chút xíu trước khi đọc là gì ạ? Nhiều người bị đọc nhầm là đọc thành cái âm ách, đúng không ạ? Họ đọc là snack, đúng không ạ? Hay là sách, nó không có đúng nhá. Hay là bách, nó không có đúng. Và chúng ta đọc là âm ác, giống như là gì ác á, chúng ta gì ác đó, đúng không ạ? Âm ác, ác, đúng không ạ? Ác, tội ác, đúng không ạ? Đấy, chúng ta phải nhớ đúng cái âm đó chứ đừng đọc cái âm ách, đúng không? Bởi vì sao? Bởi vì đây nó không có âm chờ, nó không phải là có âm hờ trong này, không đọc là snack được. Snack thì chúng ta đang thêm cái âm chờ vào rồi. Hay là sách thì không đúng nhá. Hay là chúng ta đọc là bách, đúng không ạ? Trên này chúng ta đọc là bác, thạc nhé, chứ không đọc là bách. Nhiều người cứ thêm cái âm hờ vào thì nó bị sai và không ai nói chúng ta, và chúng ta cứ đọc theo một cái thói quen như vậy. Thì đấy cái lưu ý trước khi mà các bạn đọc bài cái âm ác, đọc là chữ E há miệng lớn giống như chữ ác của mình á, ác, đúng không ạ? Ok, nào bây giờ chúng ta đã cùng nhau luyện cái bài A4, cái bài cuối cùng, đúng không ạ, trong phần short A của chúng ta nhé. Là các bạn hãy cùng nhau cùng đang đọc nào. Snack in the sack. This is a sack. This is a snack. I pack my snack. The snack is in the sack. I put the sack in my backpack. Jack has some tags. He put the tags into a stack. Jack has some tags. I have a snack. His tags are in a stack. My snack is in my backpack. Ok, được chưa? Các bạn lưu ý này, cái là lưu ý nhá, là cái từ this chúng ta đọc nhanh và âm ts để đọc lưỡi ra hàm răng. Is, đúng không ạ? Is, đừng có thiếu cái âm nhá của mình nhá. Ok, hay là gì ạ? Chúng ta có cái từ là let's see, chúng ta có từ put, chúng ta đừng đọc nó là put nhá, đó là short u, đọc là u là put, được chưa nhỉ? Nhớ bật âm p ra, âm p bật hơi ra. Ok, và tiếp theo này, cái từ backpack, đúng không ạ? Âm bờ trước, âm p sau, đọc là backpack, âm ác của mình á, âm ác này, ác ôn đó, chúng ta đọc vào, chúng ta đọc là back, đúng không ạ? Backpack, được chưa? Âm bờ thì không bật hơi, đọc là back, còn âm p phải bật hơi là pack, đọc là backpack. Không có đâu nhé, các bạn cứ luyện tập rất là dễ thôi, được không? Ok, tiếp theo từ has, nhớ lại đừng có quên cái ending sound là z, là has, được chưa? Ok nhá. Hay là còn từ gì nữa không? Chúng ta có từ từ his nữa này, his, nhớ là đừng có quên âm z, ending sound âm z nhá. His, ok, very good. Rồi, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khám phá cái phần từ mới ở bài này. Chúng ta thấy là cái hình đầu tiên đó là chúng ta có là a sack là chính là cái túi, đúng không ạ? Cái túi này, cái túi mà chúng ta có thể gói đồ cho trong đây chúng ta mang đi đó, cái túi, đúng không? Nào, a snack đó, a snack là gì đây này? Chúng ta thấy là có táo rồi, có cái đồ ăn này trong này nữa, đúng không? Có bánh này, chúng ta gọi là những cái đồ ăn vặt. A snack là đồ ăn vặt nhá. Ok, rồi in the sack, cái hình số 3 là chính là gì ạ? In the sack thì là cái từ sack chính là cái phần số 1, hình số 1 rồi. Và tiếp theo cái hình số 3 chúng ta thấy là gì ạ? Backpack chính là cái ba lô mà chúng ta khoác vai phía sau ấy, cái ba lô người ta khoác ấy, gọi là backpack nha. Ok chưa? Ok nha. Rồi tiếp theo chúng ta có gì ạ? Từ tags. Cái từ tags này chính là cái hình cuối cùng, đúng không ạ? Hình cuối cùng là tags là cái đinh ghim nhá. Được chưa? Cái đinh ghim gần từ stack là một cái đống, đúng không ạ? Một cái đống mà chúng ta gom vào thì chúng ta tạo thành một cái đống, đúng không ạ? Một cái đống rất là nhiều ghim. Đó. Ok. Thì đấy là phần từ mới của chúng ta qua hình ảnh nữa, và chúng ta sẽ đọc lại cái bài này một lần nữa nhé. Đọc lại cái bài này một lần nữa, sau đó thì chúng ta sẽ sang cái phần là câu hỏi và câu trả lời, không nhỉ? Cái câu hỏi thì chúng ta biết trả lời. Ok, nào mời các bạn chúng ta cùng đọc này. Snack in the sack. This is a sack. This is a snack. I pack my snack. The snack is in the sack. I put the sack in my backpack. Jack has some tags. He put the tags into a stack. His tags are black. He has a stack of black tags. Jack has some tags. I have a snack. His tags are in a stack. My snack is in my backpack. Ok, rồi, very good, các bạn đọc rất là tuyệt vời. Và bây giờ chúng ta sang đến cái phần câu hỏi và câu trả lời nào. Câu số 1 là what is in the sack? What is in the sack? Chúng ta thấy là gì ạ? The snack is in the sack, đúng không? Thì chúng ta thấy cái khổ gì ạ? Cái câu số 4, đúng không ạ? Chúng ta sẽ đấy là cái câu trả lời, the snack is in the sack. Very good. Câu số 2 là gì ạ? What does Jack have? What does Jack have? Chúng ta có là Jack have some black tags.
Very good, đúng không? Jack has some black tags. Chúng ta nhìn thấy cái câu đầu tiên trong câu số 2, đúng không ạ? Rồi sang câu số 3. Where is my snack? Where is my snack? Chúng ta có là gợi ý là my snack is in my backpack, đúng không ạ? My snack is in my backpack. Đó, chúng ta thấy là cái câu cuối cùng, đúng không ạ? Câu cuối cùng của cái phần bài đọc. Ok, rồi thì đây chính là cái phần mà chúng ta hỏi và trả lời, và các bạn nhớ là gì? Hãy luyện tập cái bài này, hãy luyện tập, và chỉ có luyện tập thì giúp các bạn trở nên tuyệt vời hơn, được chưa nhỉ? Ok nhá, nhớ là đọc ít nhất là 5 đến 10 lần một lần. Hãy luyện tập vào ngay khi mà bạn vừa xem xong cái video này. Hãy luyện tập. Ok, tuyệt vời. Cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều. Và nếu như các bạn thấy rằng cái video của Đang mà hay và dễ học thì các bạn có thể giúp Đang chia sẻ cái video này cho nhiều hơn nữa, để giúp cho các bạn này có thể học tiếng Anh một cách dễ dàng hơn nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều và hẹn gặp lại bạn ở trong video sau.